Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Trung Quốc đang tung mọi nguồn lực tạo điều kiện tối đa để quân đội hiện đại hóa khí tài, cấp tốc thực hiện chủ trương của Chủ tịch Tập Cận Bình, sẵn sàng chiến đấu mọi lúc mọi nơi, đã chiến là phải thắng. Không thể ngồi yên, Mỹ, Nhật Bản, Anh quyết khóa gọng kìm, không cho Trung Quốc có cơ hội tác oai tác quái. Trong khi đó, Bắc Kinh bị New Zealand quay lưng. Quốc gia hải đảo mới đây tuyên bố nghiêng về phía Mỹ, ủng hộ hiệp ước an ninh AUKUS, chính thức thay đổi lập trường ngoại giao với Trung Quốc. Tức giận, Trung Quốc quay sang đả kích trực diện nền dân chủ Mỹ. Ông lớn châu Á tối đại kình địch treo đầu dê bán thịt chó, núp bóng ngọn cờ dân chủ để theo đuổi chủ nghĩa bá quyền. Ở diễn biến khác, đồng minh Nga của Trung Quốc cũng đang có quan hệ sóng gió với Mỹ. Nga đề cao cảnh giác về mối đe dọa an ninh từ phương Tây và khó chịu với sự mơ hồ trong ngưỡng hạt nhân của Mỹ. Tổng thống Joe Biden đã cử giám đốc cơ quan tình báo tới Moscow xoa dịu căng thẳng với Nga. Một số tin tức đáng chú ý khác, trinh sát cơ Trung Quốc tiếp tục xâm phạm không phận Đài Loan. Nghị viện châu Âu lần đầu trong lịch sử cử phái đoàn đến thăm Đài Loan. Pháp đào lại thương vụ tàu ngầm đổ bể, chỉ trích Thủ tướng Úc đã nói dối. Chính quyền quân đội Myanmar phản đối cuộc gặp của ASEAN với bà Aung San Suu Kyi. Israel không kích vùng ngoại ô Damascus. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, xin mời quý vị tìm hiểu về dự luật liên quan đến trang bị quốc phòng mà Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa ký ban hành. Trong đó, Trung Quốc cho biết đang dồn lực và nâng cao năng lực quân sự, yêu cầu toàn bộ binh lực sẵn sàng chiến đấu, mọi lúc mọi nơi, đã chiến là phải thắng. Giới phân tích quân sự cho rằng, bộ quy định mới sẽ là đòn bẩy để quân đội giải phóng nhân dân PLA nhanh chóng sở hữu vũ khí và thiết bị tối tân cho các chiến địa trong tương lai. Theo PLA Daily, dự luật gồm 8 chương, 42 mục chuẩn hóa công tác quản lý mua sắm quân trang. Trong đó, Quân ủy Trung ương sẽ chịu trách nhiệm quản lý, chỉ huy chiến đấu. Chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Yongping cho biết, do chủ trương đẩy mạnh tốc lực tác chiến nên các quy định dự luật tập trung vào tối ưu hóa các thủ tục, quy trình quản lý mua sắm khí tài quân sự, bao gồm các khâu gửi yêu cầu, lập kế hoạch, thiết lập dự án, ký kết hợp đồng, giao hàng và giám sát. Mục tiêu cuối cùng là tạo điều kiện để PLA có được những vũ khí và thiết bị cần thiết khi tham chiến. Ông Song giải thích, theo quy định mới, Quân ủy Trung ương, Bộ Tư lệnh các quân khu và các ngành dịch vụ phải phối hợp đề xuất các thiết bị, khí tài quân sự cần thiết theo nhu cầu chiến đấu thực tế và các nhà sản xuất quốc phòng phải hoàn thành việc phát triển, sản xuất và giao hàng càng nhanh càng tốt. Như vậy, PLA sẽ liên tục được cập nhật thiết bị chiến đấu mới nhất ngay khi nguồn vũ khí trước đó đã lỗi thời. Phát biểu tại một hội nghị quân sự được tổ chức ở Bắc Kinh vào tuần trước, Chủ tịch Tập đã đặt mục tiêu Trung Quốc phải đặt ra những bước tiến mới trong việc phát triển vũ khí và trang thiết bị quân sự trong thời gian tới. Trong bối cảnh Trung Quốc tăng cường nâng cao năng lực quốc phòng với tốc độ như vũ bão, Mỹ càng phải thắt chặt quan hệ với các đồng minh trong khu vực, trong đó có Nhật Bản. Hôm 3 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã nhất trí trong cuộc hội đàm trực tiếp đầu tiên nhằm tăng cường liên minh song phương và hợp tác chặt chẽ hướng tới siết gọng kìm đối với Trung Quốc, bảo đảm một Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Bên cạnh đó, theo Bộ Ngoại giao Nhật Bản, Washington và Tokyo nhất trí tiếp tục cùng giải quyết các vấn đề biến đổi khí hậu cũng như những thách thức trong khu vực như mối đe dọa từ chương trình hạt nhân và tên lửa của Trung Quốc và Triều Tiên. Hai vị nguyên thủ đã thống nhất sẽ gặp lại vào một ngày sớm nhất, có thể là cuối năm nay để thảo luận kỹ lưỡng hơn. Trong khi đó, Thủ tướng Kishida cũng cam kết hợp tác với Thủ tướng Anh Boris Johnson nhằm thúc đẩy một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, đồng thời nhất trí đẩy nhanh các cuộc đàm phán để đạt được thỏa thuận cải thiện các thủ tục pháp lý để tổ chức các cuộc tập trận chung giữa lực lượng quốc phòng đôi bên. Hiện, chính quyền Thủ tướng Johnson đang gia tăng sự hiện diện trong khu vực để trừng phạt Bắc Kinh về vấn đề Hồng Kông, một thuộc địa cũ của Anh. Là thành viên của Bộ Tứ Kim Cương Quad, gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc, Thủ tướng Kishida và người đồng cấp Úc Morrison đã nhất trí về tầm quan trọng của các mối quan hệ song phương và vai trò của Bộ Tứ trong việc đảm bảo hòa bình, an ninh khu vực. Nhà lãnh đạo Nhật Bản Kishida cũng đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính. Trong đó, ông bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ đối với những nỗ lực đơn phương nhằm thay đổi hiện trạng ở Biển Đông của Trung Quốc. Thời gian qua, Bắc Kinh đã ngang nhiên tuyên bố chủ quyền tại các khu vực tranh chấp của 4 quốc gia thành viên trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, gồm Brunei, Malaysia, Philippines và Việt Nam, cùng với đó là uy hiếp đảo Đài Loan ở Biển Đông. Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền và thường xuyên cử tàu tuần duyên đến quần đảo Điếu Ngư, theo cách gọi của nước này, và Senkaku, theo cách gọi của Tokyo, một nhóm đảo nhỏ không có người trên biển Hoa Đông, hiện đang do Nhật Bản quản lý. Bên cạnh đó, New Zealand, quốc gia có chính sách tương đối thân thiện với Trung Quốc vừa qua, cũng đã có động thái khiến Bắc Kinh không mấy bằng lòng. Cụ thể, New Zealand đã bày tỏ sẵn sàng hợp tác với thỏa thuận quốc phòng AUKUS giữa Úc, Anh và Mỹ. Cao ủy New Zealand tại Australia, Annette King cho biết,
Wellington sẵn sàng hợp tác với nhóm AUKUS về tính toán lượng tử, trí tuệ nhân tạo và các công nghệ mới nổi khác, những lĩnh vực mà hiệp ước này chú trọng. New Zealand không tham gia vào việc phát triển tàu ngầm hạt nhân, điểm chính của thỏa thuận AUKUS. Theo Nikkei Asia, Bộ Ngoại giao và Thương mại New Zealand cho biết, nước này chưa nhận được lời mời tham gia AUKUS nhưng cũng khẳng định vẫn sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Mỹ, Vương quốc Anh và Úc vì lợi ích của các bên. Bà King nhấn mạnh, mục đích của New Zealand là mang lại hòa bình và ổn định trong khu vực, duy trì một hệ thống dựa trên quy tắc quốc tế. Chúng tôi hoan nghênh sự tăng cường hiện diện của Hoa Kỳ và Vương quốc Anh ở khu vực Ấn Độ Dương. Được biết, New Zealand là thành viên của Liên minh ngũ nhãn Five Eyes với Mỹ, Anh, Úc và Canada. Trong bối cảnh Mỹ và Úc đang đối đầu gay gắt với Trung Quốc trong hàng loạt vấn đề như thương mại, nhân quyền và Đài Loan. Từ trước đến nay, New Zealand vẫn duy trì thái độ ôn hòa với Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của nước này. Một số nhà quan sát tin rằng động thái mới cho thấy Wellington đang tìm cách điều chỉnh lập trường ngoại giao của mình với Bắc Kinh. Trong hội nghị thượng đỉnh song phương hồi tháng 5 với Thủ tướng Úc Scott Morrison, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern bác bỏ cáo buộc quốc gia của bà quá dễ dãi với Trung Quốc khi nói đến nhân quyền và thương mại. Nữ lãnh đạo nói, Úc và New Zealand sẽ có quan điểm nhất quán trong những vấn đề cực kỳ quan trọng này. Tôi phủ quyết nhận định rằng New Zealand không có lập trường mạnh mẽ. Vào tháng 7, New Zealand đã ra một tuyên bố lên án các cuộc tấn công mạng do nhà nước Trung Quốc bảo trợ, gia nhập hàng ngũ của Nhật Bản, Mỹ, Úc và Canada. Khi mạng lưới đồng minh mà Mỹ tạo ra ngày càng vững chắc, Trung Quốc càng nóng mặt, đả kích đại kình địch trên nhiều mặt trận, một trong số đó là chê trách nền dân chủ Hoa Kỳ. Đặc biệt, sau khi cuộc thăm dò gần đây của Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ cho thấy 81% người Mỹ tin rằng nền dân chủ trong nước đang đối mặt với một mối đe dọa nghiêm trọng. Trung Quốc lập tức nhận định đó là kết quả dễ đoán vì nền dân chủ Mỹ vô cùng giả tạo. Cụ thể, trong cuộc họp báo thường kỳ hôm 2 tháng 10, phát ngôn viên Trung Quốc Uông Văn Bân cho rằng các vấn đề trong nền dân chủ Hoa Kỳ chỉ có thể được giải quyết bởi chính người dân Hoa Kỳ. Ông Uông nói rằng nền dân chủ giả tạo hiển nhiên sẽ vấp phải sự phản kháng của cộng đồng quốc tế. Ông lưu ý rằng Bắc Kinh không quan tâm đến cách người dân Mỹ nhìn nhận nền dân chủ ở đất nước của họ như thế nào. Tuy nhiên, vị phát ngôn viên vẫn nêu quan điểm dân chủ nên là quyền mà mọi người được hưởng, chứ không phải là một bằng sáng chế của một số quốc gia nhất định. Ông nói rằng một quốc gia có dân chủ hay không nên được đánh giá bởi người dân của nước đó hơn là một vài người từ bên ngoài. Đồng thời nhấn mạnh có nhiều cách để hiện thực hóa dân chủ và không thể mong đợi tất cả quốc gia đồng loạt đi theo một mô hình. Dân chủ ở Hoa Kỳ có những vấn đề riêng và những vấn đề này chỉ có thể được giải quyết bởi chính người dân Mỹ, chứ không phải các quốc gia khác, ông nói. Phía Trung Quốc cho rằng những con đường dân chủ ở mỗi nước phải phù hợp với điều kiện phát triển của quốc gia đó và phải do chính công dân của họ tạo lập. Ông Uông lên án việc Mỹ rao bán phương thức dân chủ của chính mình thông qua vũ lực, cưỡng bức và áp lực là hoàn toàn vi phạm nền dân chủ. Đồng thời, ông cáo buộc Mỹ đang theo đuổi chủ nghĩa bá quyền dưới cái cớ dân chủ. Điều này sẽ chỉ tăng cường chia rẽ, đối đầu và dẫn đến xung đột hỗn loạn. Người phát ngôn cho biết những hành động dân chủ giả tạo này chắc chắn sẽ vấp phải sự phản kháng kịch liệt từ cộng đồng quốc tế. Ở một diễn biến khác, không chỉ Trung Quốc đang đối mặt với muôn trùng vòng vây của Mỹ, mà đồng minh thân thiết của nước này, Nga cũng đang vô cùng bất an. Hôm 1 tháng 11, Tổng thống Vladimir Putin cho biết Nga nhận thấy các mối đe dọa an ninh từ các cường quốc phương Tây, đồng thời tuyên bố sẽ sẵn sàng đáp trả thẳng tay những ai dám ngang nhiên gây hấn. Chúng tôi biết rất rõ rằng một số đối tác nước ngoài của Nga không từ bỏ nỗ lực phá vỡ trật tự thế giới. Họ đã triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa ở gần biên giới của Moscow. Hiển nhiên, chúng tôi nhận thức được mối đe dọa đối với an ninh của Nga và chúng tôi sẽ phản ứng tùy theo tình hình, ông nói. Ông chủ Điện Kremlin cho biết các lực lượng vũ trang Nga, đặc biệt là lực lượng hàng không vũ trụ, đơn vị chịu trách nhiệm phòng không và kiểm soát hoạt động của các vệ tinh quân sự, luôn sẵn sàng bảo vệ đất nước khỏi các cuộc tấn công trên không và duy trì tính ngang bằng chiến lược với các nước phương Tây. Ông Putin tuyên bố sẽ nâng cao hơn khả năng phòng thủ và tác chiến của lực lượng hàng không vũ trụ. Hệ thống cảnh báo tấn công tên lửa của Nga hiện đang hoạt động vô cùng hiệu quả. Vị nguyên thủ cũng cho biết nhóm vệ tinh và trạm radar trên quỹ đạo đã liên tục phát hiện thành công các vụ phóng tên lửa đạn đạo, xác định các tham số của chúng và thông báo cho các trung tâm điều khiển chiến đấu. Theo Reuters, Nga cho rằng tên lửa vốn là vật cản để các siêu cường hạt nhân tấn công lẫn nhau. Tuy nhiên, với việc các hệ thống phòng thủ tên lửa ngày càng phát triển mạnh mẽ, Moscow đang lo ngại các đối thủ phương Tây sẽ không ngần ngại phát động cuộc chiến. Chưa dừng lại ở đó, Nga cũng đang quan ngại với sự mơ hồ trong cách tiếp cận của Mỹ về vấn đề hạt nhân. Hôm 2 tháng 11, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết, Moscow lo ngại rằng trong những năm gần đây, phía Washington đang ngày càng mơ hồ về những trường hợp cho phép sử dụng vũ khí hạt nhân.
chúng tôi cần một quan điểm nhất quán từ phía Mỹ. Khác với Hoa Kỳ, Nga đã soạn thảo và tuân thủ 3 tài liệu cơ bản về vấn đề này. Chúng tôi đưa ra những lý giải chi tiết thời điểm nào được phép triển khai vũ khí hạt nhân. Hiện Moscow đang nỗ lực nâng cao ngưỡng hạt nhân. Ông nói thêm, hy vọng rằng sự nhập nhằng này sẽ được Mỹ giải quyết trong cuộc thảo luận về vấn đề hạt nhân sắp diễn ra. Được biết, Washington hiện đang xem xét lại chính sách của mình đối với việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Từ thời chiến tranh lạnh đến nay, Mỹ chưa từng thay đổi quy định của mình. Các cuộc thảo luận về vấn đề này dự kiến sẽ hoàn tất vào cuối năm nay. Trước đó, chính quyền Mỹ đã gửi nội dung khảo sát cho các đồng minh để nắm rõ lập trường của họ trong việc Nhà Trắng điều chỉnh chính sách hạt nhân của mình. Phần lớn các nước yêu cầu Mỹ giữ nguyên các quy định. Cựu Tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama cũng từng đề cập đến việc thay đổi chính sách hạt nhân trong nhiệm kỳ của mình, nhưng ông đã từ bỏ ý định do vấp phải sự phản đối kịch liệt của giới chức quân sự và đồng minh. Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns đã có chuyến thăm hiếm hoi tới Moscow để thảo luận về quan hệ Mỹ-Nga. Đây là cuộc tiếp xúc mới nhất trong một loạt các cuộc hội đàm cấp cao giữa hai nước. Điều này cho thấy Washington và Moscow đều nỗ lực giữ liên lạc, bất chấp danh sách dài các tranh chấp và sự ngờ vực lẫn nhau. Người phát ngôn của Đại sứ quán Mỹ tại Nga cho biết, ông Burns dẫn đầu một phái đoàn gồm các quan chức cấp cao của Hoa Kỳ tới Moscow trong 2 ngày 2 tháng 11 và 3 tháng 11 theo yêu cầu của Tổng thống Joe Biden. Phái đoàn Mỹ đã gặp các thành viên của chính phủ Nga để thảo luận về một loạt các vấn đề trong mối quan hệ song phương, vị phát ngôn viên cho biết. Trong khi đó, Hội đồng An ninh Nga cho biết ông Burns đã hội đàm với thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev, người từng là cựu lãnh đạo Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB. Theo Reuters, cả hai phía Mỹ-Nga đều không đưa ra thông tin chi tiết về cuộc hội đàm, nhưng hiện tại, an ninh đang là vấn đề lớn trong mối quan hệ căng thẳng giữa đôi bên. Kể từ sau chiến tranh lạnh, quan hệ Moscow và Washington rơi vào khủng hoảng do mâu thuẫn trong hàng loạt vấn đề, gồm các cuộc tấn công mạng của Nga nhằm vào các mục tiêu của Mỹ, sự ủng hộ của Moscow đối với Tổng thống Syria Bashar al-Assad, việc bắt giam chính trị gia phe đối lập Alexei Navalny và hành vi của Nga đối với Ukraine chiếm bán đảo Crimea vào năm 2014. Được biết, ông Biden đã cử một chuyên gia hàng đầu về Nga là Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland đến Moscow đàm phán vào tháng trước, nhưng mâu thuẫn về quy mô đại sứ quán giữa đôi bên vẫn chưa được giải quyết. Hồi tháng 6, hai nguyên thủ Mỹ-Nga đã gặp nhau tại hội nghị thượng đỉnh ở Geneva và hứa hẹn 6 tháng hoặc 1 năm sau cuộc gặp này, hai nước sẽ xem xét liệu có thể thiết lập một cuộc đối thoại chiến lược song phương có ý nghĩa hay không. Tổng thống Nga Vladimir Putin thường xuyên chỉ trích Hoa Kỳ, nhưng tháng trước, ông đã tỏ ra mềm mỏng, khẳng định mong muốn thiết lập mối quan hệ mang tính xây dựng với người đồng cấp Joe Biden. Điện Kremlin cho biết việc tổ chức một cuộc gặp song phương Mỹ-Nga trong năm nay là hoàn toàn khả thi. Cập nhật tin tức liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan, hôm 2 tháng 11, một máy bay phản lực cánh quạt của quân đội Trung Quốc tiếp tục tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu lần xâm nhập thứ 2 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc VOA đã ngang nhiên uy hiếp vùng trời góc Tây Nam của hòn đảo. Đáp lại, Đài Loan đã điều động máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của Trung Quốc. Như vậy, trong hơn 10 tháng qua, Trung Quốc đã điều động tổng cộng 714 chiến đấu cơ để thử lửa không quân hòn đảo. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị phát hiện trong ADIZ của Đài Loan 20 lần vào tháng 10, 27 lần vào tháng 9, 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần trong tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng Giêng. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực. Giữa lúc Trung Quốc ngày càng hung hăng bắt nạt Đài Loan, châu Âu lại có động thái thắt chặt quan hệ với hòn đảo, bất chấp cơn cuồng nộ của ông lớn châu Á. Trang tin Taiwan News đưa tin, vào thứ Tư ngày 3 tháng 11, phái đoàn Nghị viện châu Âu EP đã thực hiện chuyến công du đến thăm Đài Loan lần đầu tiên trong lịch sử, kéo dài 3 ngày bắt đầu vào thứ Tư ngày 3 tháng 11. Phái đoàn châu Âu tham gia chuyến công du lần này bao gồm 13 thành viên, trong đó có 7 thành viên EP và 6 trợ lý đã có mặt tại sân bay Đào Viên, Đài Loan lúc 7 giờ 12 sáng trên chuyến bay PR88 của EVA Air. Dẫn đầu phái đoàn là Chủ tịch Ủy ban EP, ông Raphael Glucksmann, người Pháp, cùng với 6 thành viên EP đến từ Litva, Cộng hòa Séc, Áo, Hy Lạp và Ý. Theo một tuyên bố được đưa ra bởi EP, mục đích của chuyến thăm là thảo luận về kinh nghiệm của Đài Loan trong cuộc chiến chống lại thông tin sai lệch, truyền thông, văn hóa, giáo dục cũng như trên không gian mạng. Trong chuyến thăm Đài Loan, phái đoàn EP sẽ gặp lãnh đạo Thái Anh Văn, ông Tô Trinh Sương, người đứng đầu nhánh hành pháp của Đài Loan, cùng một số quan chức cấp cao trong chính quyền Đài Loan. Cơ quan Ngoại giao Đài Loan
MOFA cho biết đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của phái đoàn EP chính thức tới Đài Loan. Nó tuân theo một số khuyến nghị của EP về quan hệ chính trị và hợp tác với Đài Loan được thông qua vào ngày 21 tháng 10. Trong một tuyên bố đưa ra hôm thứ Tư ngày 3 tháng 11, MOFA viết rằng họ chân thành hoan nghênh sự xuất hiện của phái đoàn. Tuyên bố chỉ ra rằng EP đã thông qua 12 nghị quyết liên quan đến Đài Loan trong năm nay, đồng thời báo cáo về hợp tác và quan hệ chính trị EU-Đài Loan là tài liệu chính thức đầu tiên được điều chỉnh đặc biệt để cải thiện quan hệ chính trị giữa hai bên. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác liên quan đến thương vụ tàu ngầm hạt nhân gây chấn động dư luận mà Úc đã đạt được sau khi Liên minh AUKUS được thành lập. Vào hôm thứ Tư ngày 3 tháng 11, Đại sứ Pháp tại Úc Jean-Pierre Depaut đã đào lại câu chuyện này và tiếp tục cáo buộc Úc có hành động gian dối khi đột ngột hủy bỏ thỏa thuận trị giá hàng tỷ đô la với Paris để xây dựng một hạm đội tàu ngầm với Washington và London. Vị đại sứ đã tỏ rõ thái độ giận dữ khi nói với truyền thông ở Canberra rằng sự gian dối là cố ý, có nhiều thứ bị đe dọa hơn việc chỉ đơn thuần buôn bán tàu ngầm. Đó là một thỏa thuận chung về chủ quyền, được niêm phong với việc truyền tải dữ liệu tuyệt mật, nên cách xử lý của Úc chẳng khác nào một nhát dao đâm sau lưng. Trước đó, vào tháng 9, sau khi Mỹ, Anh, Úc thành lập một liên minh an ninh, Úc đã hủy bỏ một thỏa thuận với tập đoàn Hải quân của Pháp, thay vào đó chọn đóng ít nhất 12 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân trong một thỏa thuận với Hoa Kỳ và Anh. Quyết định đột ngột này của Úc đã gây ra rạn nứt song phương lớn, khiến cho Pháp triệu hồi các đại sứ của họ từ Úc và Mỹ về nước để thể hiện sự phản đối. Theo Reuters, đại sứ Pháp tại Úc Jean-Pierre Depaut đã trở lại Canberra vào tháng trước và bài phát biểu hôm thứ Tư ngày 3 tháng 11 là lần đầu tiên ông nói công khai về mối quan hệ song phương. Đây không phải là những điều nên thực hiện giữa các đối tác, chứ đừng nói là giữa những người bạn. Ông Depaut lưu ý. Trước những lời chỉ trích của đại sứ Pháp, Thủ tướng Úc Scott Morrison chỉ khẳng định các tuyên bố đã từng được đưa ra nhiều lần và các tuyên bố đã bị bác bỏ. Điều cần thiết bây giờ là chúng tôi phải tiếp tục. Theo Reuters, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm Chủ nhật ngày 31 tháng 10 cũng đã chỉ trích rằng Thủ tướng Morrison đã nói dối ông về ý định của Canberra. Tuy vậy, ông Morrison đã bác bỏ cáo buộc này và nhấn mạnh việc trước đây ông đã giải thích với ông Macron rằng các tàu ngầm thông thường sẽ không còn đáp ứng được nhu cầu của Úc. Được biết, cuối tuần trước, ông Macron và ông Morrison đã cùng đến Rome, Ý, dự hội nghị thượng đỉnh G20. Đây là lần đầu tiên hai nhà lãnh đạo gặp gỡ kể từ khi thương vụ tàu ngầm giữa hai bên đổ bể. Trong lúc đó, Phó Thủ tướng Úc Barnaby Joyce cho rằng Tổng thống Pháp Macron đã sai khi buộc tội Thủ tướng Úc Morrison nói dối trước truyền thông đại chúng như vậy. Đây là một vấn đề nghiêm trọng trong chính sách ngoại giao. Tổng thống Mỹ Joe Biden tuần trước thì thừa nhận rằng việc xử lý hiệp ước mới còn vụng về, đồng thời ông chia sẻ ông nghĩ rằng Pháp đã thông báo về việc hủy bỏ hợp đồng trước khi hiệp ước mới được công bố. Sự mất ổn định trong quan hệ ngoại giao vốn có truyền thống gần gũi giữa Úc-Pháp, giờ đây có nguy cơ lan ra cả lĩnh vực thương mại và dẫn đến nhiều hậu quả. Trong một thông tin đáng chú ý tại Myanmar, chính quyền quân đội cầm quyền vào hôm thứ Tư ngày 3 tháng 11 đã đưa ra quyết định từ chối một đặc phái viên ASEAN tiếp cận với cựu lãnh đạo Aung San Suu Kyi đang bị giam giữ, một động thái đánh dấu sự chống lại áp lực quốc tế ngày càng tăng của quân đội Myanmar. Trong khi trước đó, Myanmar đã đồng ý rằng sẽ đảm bảo nguyên tắc chung sống hòa bình với các nước khác và sẽ hợp tác với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN theo một đồng thuận gồm 5 điểm đã được nhất trí để tuân thủ một kế hoạch hòa bình khu vực đã được thống nhất vào tháng 4. Phó Tổng tư lệnh quân đội Myanmar So Win và cũng là quyền phó thủ tướng trong chính quyền quân đội hiện tại đã cứng rắn khẳng định việc cho phép một người nước ngoài tiếp cận với người bị buộc tội là vi phạm luật trong nước. Tôi tin rằng sẽ không có quốc gia nào cho phép bất cứ ai làm trái luật hiện hành như thế này, ông nói trong một bài phát biểu đăng trên các phương tiện truyền thông nhà nước. Nhận xét của ông So Win được đưa ra nhằm thể hiện sự phản đối việc Thống tướng Myanmar Min Aung Hlaing đã không được mời tham gia hội nghị thượng đỉnh ảo của các nhà lãnh đạo châu Á vào tuần trước do Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN tổ chức. Chính quyền quân đội đã gọi đó là sự vi phạm quy tắc đồng thuận và không can thiệp của ASEAN. Tình hình hiện tại, Myanmar đã bị tê liệt bởi các cuộc biểu tình, đình công và bạo lực kể từ sau cuộc đảo chính. Chính quyền quân đội đã phải vật lộn để nắm quyền khi phải đối mặt với sự kháng cự vũ trang từ dân quân và phiến quân dân tộc thiểu số liên minh với một chính phủ bóng tối, được thành lập bởi các nhà lập pháp dân cử thuộc Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ NLD của cố vấn nhà nước bị lật đổ Aung San Suu Kyi và được gọi là Chính phủ Thống nhất Quốc gia NUG. Liên Hợp Quốc đã trích dẫn số liệu từ một nhóm giám sát địa phương cho biết hơn 1.200 dân thường đã bị giết bởi lực lượng an ninh. Israel đã tiến hành một cuộc tấn công từ trên không với một số tên lửa nhằm vào một khu vực ở ngoại ô thủ đô Damascus của Syria. Đài truyền hình nhà nước Syria cho biết vào đầu ngày thứ Tư, ngày 3 tháng 11, trích dẫn một nguồn tin quân sự cho biết. Theo hãng thông tấn SANA, cuộc tấn công tên lửa của Israel vào ngoại ô Damascus diễn ra vào sáng sớm cùng ngày. Một số tên lửa đã được phóng từ hướng lãnh thổ Palestine bị Israel chiếm đóng.
và bắn trúng một khu vực gần thị trấn Zakia ở vùng nông thôn phía tây Damascus. Báo cáo cho biết thêm cuộc tấn công dẫn đến một số thiệt hại về vật chất. Hiện không có bình luận ngay lập tức từ các quan chức Israel. Chính phủ Ethiopia đã ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc trong bối cảnh các chiến binh nổi dậy từ khu vực phía bắc của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray, TPLF, đe dọa tiến vào thủ đô. Được biết, chính phủ của Thủ tướng Abiy Ahmed đã chiến đấu chống lại các lực lượng dân tộc thiểu số Tigray kể từ tháng 11 năm ngoái. Hãng tin Reuters cho biết, các chiến binh tuyên bố đã chiếm được một số thị trấn trong những ngày gần đây và đang đe dọa tiến vào thủ đô Addis Ababa, cách đó khoảng 400 km về phía nam. Tình trạng khẩn cấp được công bố vào thứ Ba ngày 2 tháng 11, được cho là sẽ được duy trì trong 6 tháng. Chính phủ dự kiến sẽ hạn chế việc ra ngoài vào ban đêm và đàn áp bất kỳ ai cung cấp tài chính hoặc hỗ trợ khác cho các chiến binh. Các nhà chức trách ở Addis Ababa trước đó đã yêu cầu người dân trang bị cả vũ khí tự vệ và sẵn sàng bảo vệ khu dân cư của họ. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đưa ra một tuyên bố hôm thứ Ba ngày 2 tháng 11, bày tỏ quan ngại sâu sắc. Ông Guterres nhắc lại lời kêu gọi chấm dứt ngay lập tức các hành động thù địch, tiếp cận nhân đạo không hạn chế để cung cấp hỗ trợ người dân khẩn cấp và đối thoại quốc gia toàn diện để giải quyết cuộc khủng hoảng này, cũng như tạo nền tảng cho hòa bình và ổn định trên khắp đất nước. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.